một tiếng thơ. Dần lui làng xóm khuất, bốn phía nhìn không bóng một hàng tre. Đêm xa nước đầu tiên ai nỡ ngủ, sóng vỗ dưới thân tàu đâu phải sóng quê hương. Trời từ đây chẳng xanh màu xứ sở, xa nước rồi càng hiểu nước đau thương. Lũ chúng ta ngủ trong giường chiếu hẹp, giấc mơ con đè nát cuộc đời con. Hạnh phúc đựng trong một tà áo đẹp, một mái nhà yên rủ bóng xuống tâm hồn. Trăm cơn mơ không trông nổi một đêm dày, ta lại mặc cho mưa tuôn và gió thổi. Lòng ta thành con rối cho cuộc đời giật dây. Quanh Hồ Gươm không ai bàn chuyện vua Lê, lòng ta đã thành rêu phong chuyện cũ. Hiểu sao hết những tấm lòng lãnh tụ, tìm đường đi cho dân tộc theo đi. Hiểu sao hết người đi tìm hình của nước, không phải hình một bài thơ đã tạc nên người, một góc quê hương nửa đời quen thuộc, hay một đấng vô hình sương khói xa xôi. Mà hình đất nước hoặc còn hoặc mất, sắc vàng nghìn xưa sắc đỏ tương lai. Thế đi đứng của toàn dân tộc, một cách vinh hoa cho 25 triệu con người. Có nhớ chăng hỡi gió rét thành Ba Lê, một viên gạch hồng bác chống lại cả một mùa băng giá. Và sương mù thành Luân Đôn ngươi có nhớ, giọt mồ hôi người nhỏ giữa đêm khuya. Đời bồi tàu lênh đênh theo sóng bể, người đi hỏi khắp bóng cờ châu Mỹ châu Phi. Những đất tự do, những trời nô lệ, những con đường cách mạng đang tìm đi. Đêm mơ nước, ngày thấy hình của nước. Cây cỏ trong chiêm bao xanh sắc biếc quê nhà. Ăn một miếng ngon cũng đắng lòng vì tổ quốc, chẳng yên lòng khi ngắm một nhành hoa.
ngày mai dân ta sẽ sống sao đây? Sông Hồng chảy về đâu và lịch sử? Bao giờ dải Trường Sơn bừng giấc ngủ, cánh tay thần phù đồng sẽ vươn mây? Rồi cờ sẽ ra sao? Tiếng hát sẽ ra sao? Nụ cười sẽ ra sao? Ôi độc lập xanh biết mấy là trời xanh tổ quốc, khi tự do về trói ở trên đầu. Kia mặt trời Nga bừng trói ở phương đông, cây cay đắng đã ra mùa quả ngọt, người cay đắng đã chia phần hạnh phúc. Sao vàng bay theo liềm buông công nông. Luận cương đến Bác Hồ và người đã khóc, lệ Bác Hồ rơi trên chữ Lenin. Bốn bức tường im nghe Bác lật từng trang sách gấp, tưởng bên ngoài đất nước đợi mong tin. Bác reo lên một mình như nói cùng dân tộc, cơm áo là đây, hạnh phúc đây rồi, hình của Đảng lồng trong hình của nước. Phút khóc đầu tiên là phút Bác Hồ cười. Bác thấy dân ta bưng bát cơm mồ hôi nước mắt, ruộng theo trâu về lại với người cày, mỏ thiếc hầm than rừng vàng bể bạc, không còn người bỏ xác bên đường ray. Giặc nước đuổi xong rồi, trời xanh thành tiếng hát, điện theo trăng vào phòng ngủ công nhân. Những kẻ quê mùa đã thành trí thức, tâm tôi cần lao, nay hóa những anh hùng. Nước Việt Nam nghìn năm đinh ly trần lê, thành nước Việt nhân dân trong mát xuôi, mái già nghìn năm hồng thay sắc ngôi. Những đời thường cũng có bóng hoa che. Ôi đường đến với Lenin là đường về tổ quốc, tuyết Moscow sang ấy lạnh trăm lần, trong tuyết trắng như đọng nhiều nước mắt. Lenin mất rồi những Bác chẳng dừng chân. Luận cương của Lenin theo người về quê Việt, biên giới còn xa, những Bác thấy đã đến rồi. Kìa bóng Bác đang hôn lên hòn đất, lắng nghe trong màu hồng hình đất nước phôi thai. Bảy năm về trước
anh mới đôi mươi, trẻ nhất làng. Xuân dục đòi đông hai cánh lúa, bữa thì em tới, bữa anh sang. Lối ta đi giữa hai sườn núi, đôi ngọn nên làng gọi núi đôi. Em vẫn đùa anh sao khéo thế, núi chồng núi vợ đứng song đôi. Bỗng cuối mùa chiêm quân giặc tôi, ngõ chùa cháy đỏ những thân câu, mới ngỏ lời thôi đành lỗi hẹn. Đâu ngờ từ đó mất tin nhau. Anh vào bộ đội lên Đông Bắc chiến đấu quên mình nắm lại nắm, mỗi bận dẫn công về lại hỏi ai người xuân dục núi đôi chăng. Anh nghĩ quê ta giặc chiếm rồi, trăm nghìn căm uất bao giờ nguôi, mỗi tin súng nổ vùng đai địch xương trắng người đi, lại nhớ người. Đồng đội có nhau thường nhắc nhở, chung du làng nước vẫn chờ trông. Núi đôi bốt dựng kề ba son, em vẫn đi về những bên sông. Náo nức bao nhiêu ngày trở lại, lệnh trên ngừng bắn anh về xuôi. Hành quân qua tắt đường sang huyện, anh ghé thăm nhà thăm núi đôi. Mới đến đầu ao tin sét đánh, giặc giết em rồi dưới gốc thông. Giữa đêm bộ đội vây đồn thưa, em sống trung thành chết thủy chung. Anh ngước nhìn lên hai dốc núi, hàng thông bờ cỏ con đường quen. Nắng lụi bỗng dưng mờ bóng khói, núi vẫn đôi mà anh mất em.
dân chợ Phù Linh ai cũng bảo em còn trẻ lắm, nhất làng trong. Mấy năm cô ấy làm du kích không hiểu vì sao chẳng lấy chồng. Từ núi qua thôn bùn nghẹn lối, xuân dục đoài đông cỏ ngút đầy. Sân biến thành ao nhà đổ chay, ngổn ngang bờ bụi cánh rơi bay. Cha mẹ dìu nhau về nhận đất, tóc bạc thương từ mỗi gốc cau. Nửa danh nửa mái lều che tạm sương nắng khuây dần chuyện xót đau. Anh nghe có tiếng người qua chợ, ta gắng mùa sau lúa sẽ nhiều. Ruộng thấm mồ hôi từng nhát cuốc, làng ta rồi đẹp biết bao nhiêu. Nhưng núi còn kia anh vẫn nhớ, oán thù còn đó anh còn đây. Ở đâu cô gái làng Xuân Dục đã chết vì dân giữa đất này. Ai biết tên em thành liệt sĩ, bên những hàng bia trắng giữa đồng. Nhớ nhau anh gọi em đồng chí, một tấm lòng trong vạn tấm. Anh đi bộ đội sao trên mũ mãi mãi là sao sáng dẫn đường. Em sẽ là hoa trên đỉnh núi bốn mùa thơm mãi cánh hoa thơm. Bầm ơi có rét không bầm, heo heo gió núi lâm thâm mưa phùn. Bầm ra ruộng cây bầm run, chân lội dưới bùn tay cây
hồn gan bầm lại thương con mấy lần. Mưa phùn ướt áo tư thân, mưa bao nhiêu hạt thương bầm bấy nhiêu. Bầm ơi sớm sớm chiều chiều, thương con bầm chớ lo nhiều. Bầm nghe con đi chăm núi ngàn khe, chưa bằng muôn nỗi tái tê lòng bầm. Con đi đánh giặc 10 năm, chưa bằng khó nhọc đời bầm 60. Con đi tiền tuyến xa xôi, yêu bầm yêu nước hiền. Nhớ con bầm nhé đừng buồn, giặc tan con lại sớm hôm cùng bầm. Mẹ già tóc bạc hoa râm, chiều nay chắc cũng nghe thầm tiếng con. Kỳ kháng chiến ta đã đi và ta đã đến, thật đây rồi hạnh phúc cầm tay, độc lập tự do từ nay vĩnh viễn. Tôi lại nhìn như đôi mắt trẻ thơ, tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ. Xanh núi xanh sông xanh đồng xanh biển xanh trời, xanh của những giấc mơ. Tôi bay giữa màu xanh giải phóng, tầng thấp tầng cao, chiều dài chiều rộng. Ôi Việt Nam yêu suốt một đời, nay mới được ôm người trọn vẹn. Người ơi, hùng vĩ thay toàn thân đất nước, tựa Trường Sơn vươn tới Trường Sa. Từ Trà Cổ rừng Dương đến Cà Mau rừng Đức, đỏ bình minh mặt sóng khơi xa. Đã qua thuở âm u bóng giặc, trắng khăn tang tàn lụi cỏ cây. Đã qua nỗi đêm nam ngày bắc, giữa quê hương mà như kiếp đi đầy. Ta đã thắng, hãy thắng đường đi tới, lấp những hố bom
từ cho bụi ta lại xây dựng mới phố làng ta, và cả những linh hồn. Ban ngày trên đường cái ung dung ta bước, đường ta rộng thênh thang tám thước, đường Bắc Sơn đỉnh cả Thái Nguyên, đường qua Tây Bắc, đường lên Điện Biên, đường cách mạng dài theo kháng chiến. Đến hôm nay đường xuôi về biển, mới tinh khôi màu đất đỏ tươi. Đẹp vô cùng tổ quốc ta ơi, rừng cỏ đồi chè đồng xanh ngào ngạt, nắng trói sông lô hò ô tiếng hát chuyên phà rào rạt bên nước bình ca. Ai qua Phú Thọ, ai xuôi Trung Hà, ai về Hưng Hoa, ai xuống khu ba, ai vào khu bốn, đường ta đó tự do cuồn cuộn. Bốt đồn Tây đã cuốn sạch rồi, sông thao nao nức sóng rồi, ai về Hà Nội thì xuôi cùng thuyền. Đã 9 năm rồi đấy nhỉ, kháng chiến 3.000 ngày không nghỉ, bắp chân đầu gối vẫn săn gân, ngẩng đầu lên trong sáng tuyệt trần. Tháng tám mùa thu xanh thắm, mây nhợn nhớ bay. Hôm nay ngày đẹp lắm, mây của ta, trời thắm của ta. Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã tan tác những bóng thù hắc ám, đã sáng lại trời thu tháng tám. Trên đường ta về lại thủ đô, cờ đỏ bay quanh tóc bạc Bác Hồ. Mẹ ơi lau nước mắt, làng ta giặc chạy rồi, che làng ta lại mọc, chuối vườn ta xanh trời. Châu ta ra bãi ra đồi, đồng ta lại hát hơn 10 năm xưa.
em ơi đã học chưa? Các anh dựng cho em trường mới nữa, chúng nó chẳng còn mong dội lửa, trường của em đứng giữa đồi quang. Tiếng các em thanh thoát quanh làng. Ai đi Nam Bộ, Tiền Giang, Hậu Giang, ai vô thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ tên vàng. Ai về thăm bưng biển Đồng Tháp, Việt Bắc miền Nam mồ ma giặc Pháp, nơi chôn rau cắt rôn của ta. Ai đi Nam Ngãi, Bình Phú, Khánh Hòa, ai vô Phan Giang, Phan Thiết, ai lên Tây Nguyên, Kon Tum, Đắk Lắk, khu năm rằng giặc khúc ruột miền Trung. Ai về với quê hương ta tha thiết, sông Hương bên hải cửa Tùng. Ai vô đó với đồng bào đồng chi, nói với nửa Việt Nam yêu quý, rằng nước ta là của chúng ta, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Chúng ta con một cha, nhà một nóc, thịt với xương, tim óc dính liền. Dù ai nói ngả nói nghiêng, lòng ta vẫn vững như kiềng ba chân. Dù ai rào rậu ngăn sân, lòng ta vẫn giữ là dân cổ hồ. Ta đã lớn lên rồi trong khói lửa, chúng nó chẳng còn mong được nữa, chặn bàn chân một dân tộc anh hùng. Những bàn chân từ than bụi lầy bùn đã bước dưới mặt trời cách mạng. Những bàn chân của Hóc Môn, Ba Tơ, Cao Lạng, lừng lẫy Điện Biên, chân động địa cầu. Những bàn chân đã vùng dậy đạp đầu lũ chúa đất xuống bùn đen vạn kiếp. Ta đi tới trên đường ta bước tiếp, rắn như thép vững như đồng. Đội ngũ ta trùng trùng điệp điệp, cao như núi, dài như sông. Khi ta lớn như biển Đông trước mặt, ta đi tới không thể gì chia cắt. Mục Nam Quan đến bãi Cà Mau, trời ta chỉ một trên đầu, Bắc Nam liền một biển. Lòng ta không giới tuyên, lòng ta chung một
cụ hồ. Lòng ta chung một thủ đô, lòng ta chung một cơ đồ Việt Nam. Mình về mình có nhớ ta, mười lăm năm ấy thiết tha mặn nồng. Mình về mình có nhớ không, nhìn cây nhớ núi, nhìn sông nhớ. Tiếng ai tha thiết bên cồn, bưng quân trăm già bồn chồn bước đi. Áo chàm đưa bụi phấn đi, cầm tay nhau biết nói gì hôm mình đi mình lại nhớ mình
uống bao nhiêu nước nghĩa tình bấy nhiêu. Nhớ gì như nhớ người yêu, đắng lên đầu núi nắng chiều lưng nương. Nhớ từng bạn khói cung sương, sớm khuya bếp lửa người thương đi về. Nhớ từng rừng nửa bờ đây, ngồi thia sông đầy suối lê với đầy. Ta đi ta nhớ những ngày mình đây ta đó, đắng cay ngọt bùi. Thương nhau chia củ săn lùi, bát cơm xẻ nửa chăn xôi đắp cùng. Nhớ người mẹ nắng cháy lưng, điệu con lên dãy bẻ từng bắp ngô. Nhớ sau lớp học y tờ, đồng khuya đuốc sáng những giờ liên hoan. Nhớ sau ngày tháng cơ quan, gian nan đời vẫn ca vang núi đèo. Nhớ sau tiếng mõ rừng chiều, chảy đêm nện cối đều đều suối xa. Ta về mình có nhớ ta, ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh dao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chuốt từng sợi dao. Ve kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát ân tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tây. Núi răng thành lũy sắt dày, rừng che bộ đội, rừng vây quân thù. Mênh mông bốn mặt sương mù, đất trời ta cả chiến khu một lòng. Ai về ai có nhớ không, ta về ta nhớ phủ thông đèo Giàng. Nhớ sông Lô, nhớ phố Ràng, nhớ từng
những đường việc bắt của ta đêm đêm rầm rập như là đất rung. Quân đi điệp điệp tung tung, ánh sao đầu sùng bàn cung mũ nan. Dân công đỏ đuốc những đoan, bước chân nạc đá muôn tàn lửa bay. Nghìn đêm thăm thầm sương dày, đèn pha bật sáng như ngày mai lên. Tin vui chiến thắng tâm miền, hòa bình Tây Bắc Điện Biên vui về. Vui từ Đồng Tháp An Khê, vui lên việc Bắc đèo dê núi Hầm. Ai về ai có nhớ không, ngọn cờ đỏ thắm gió lòng cửa hát. Nắng cửa rực rỡ sao vàng, trung ương chính phủ lùng bàn việc cầm. Điều quân chiến dịch thu đông, nông thôn phát động giao thông mở đường. Giữ đế phong hàng thu lương, gửi giao miền ngược thêm trường các khu. Ở đâu u ám quân thù, nhìn lên việc Bắc cụ hồ sáng soi. Ở đâu đau đớn giống nói, trong về việc Bắc mà nuôi chỉ bên. 15 năm ấy ai quên, quê hương cách mạng dựng nên cổng. Mình về mình lại nhớ ta, mãi đình hồng thải cây đa tân trào. Nước trôi nước con về nguồn, mây đi mây có cùng non trở về. Mình về ta gửi về quê, thuyền nâu châu mộng với bè nữa mai. Nâu này nhuộm áo không phai, cho lòng thêm đậm cho ai nhớ mình. Châu về sanh lại Thái Bình, nửa mai gài chặt mối tình được xuôi. Nước tôi
lòng suối chẳng trôi, mây đi mây vẫn nhớ hồi về non. Đã mòn những già chẳng mòn, càm nâu thêm đầm phần son chẳng nhòa. Nửa mai mình gửi quê nhà, nước non đâu cũng là ta với mình. Thái bình đông lại tươi xanh, phên nhà lại ấm, mái đình lại mình về thành thị xa xôi, nhà cao còn thấy núi đồi nữa chăng, phố đông còn nhớ bạn làng, sáng đèn còn nhớ mảnh trắng giữa rừng. Mình đi ta hỏi thăm bao giờ Việt Bắc đứng bừng thêm vui. Đường về đây đó gần thôi, hôm nay rời bạn về nơi thì thành. Nhà cao chẳng khuất non xanh, phố đông càng dục chân nhanh bước đường. Ngày mai về lại thôn hương, rừng xưa núi cũ yêu thương lại về. Ngày mai rộn rã sơn khê, ngược xuôi tàu chạy bốn bề lưới răng. Tháng phấn mệ thiết cao bằng, phố phường như nấm như măng giữa trời. Mái trường ngói mới đỏ tươi, chờ vui trăm nẻo về khơi luồng hàng. Muối Thái Bình ngược Hà Giang, cày bừa đông xuất mía đường tịnh thanh. Ai về mua vài hương canh, ai lên mình gửi cho anh với nàng. Chiều Nga Sơn gạch Bát Trang, vải tơ Nam Định lúa hàng Hà Đông. Áo em theo chị biết thâm, mùa xuân ngày hồi lung tung thêm mơ tươi. Còn non con nước con trời, Bác Hồ thêm khỏe cuộc đời càng vui. M
mình về với bác đường suối. Thưa dùm Việt Bắc không nguôi nhớ người, nhớ ông cụ mắt sáng ngời, áo nâu túi vải đẹp tươi, là thương nhớ người những sáng tinh sương ung dung yên ngựa trên đường suối. Mặt trời xuống biển như hòn lửa, sóng đã cài then đêm sập cửa, buồm cùng gió hơi. Hát rằng cá bạc biển đông lặng, cá thu biển đông như đoàn thôi. Đêm ngày dệt biển muôn luồng sáng, đến dệt lưới ta đoàn cá. Thuyền ta lái gió với buồm trăng, lướt giữa mây cao với biển bằng, ra đậu dặm xa dò bụng biển, giàn đan thế trận lưới vây răng. Cá nhụ cá chim cùng cá đe, cá sông lấp lánh đuốc đen hồng, cái đuôi em cuội trăng vàng tre, đêm thở sao lùa nước Hạ Long. Ta hát bài ca gọi cá vào,
biến cho ta cá như lòng mẹ nuôi lớn đời ta. Từ buổi nào sao mờ kéo lưới kịp trời sáng, ta kéo xoăn tay chùm cá nặng, vẫy bạc đuôi vàng lóe rạng đông, lưới xếp buồm lên đón nắng hồng. Câu hát căng buồm với gió khơi, đoàn thuyền chạy đua cùng mặt trời. Mặt trời đội biển nhô màu mới, mắt cá huy hoàng muốn dặm khơi. Trong phôi tóc những hàng tre, tâm hồn tôi là một buổi trưa hè, tỏa nắng xuống lòng sông lấp loáng. Chẳng biết nước có giữ ngày giữ tháng, giữ bao nhiêu kỷ niệm giữa dòng trôi. Hỡi con sông đã tắm cả đời tôi giữ mãi mối tình mới mẻ. Sông của quê hương, sông của tuổi trẻ, sông của miền Nam nước Việt thân yêu. Khi bờ tre ríu rít tiếng chim kêu, khi mặt nước chập chờn con cá nhảy, bạn bè tôi tụm năm tụm bảy, bầy chim non bơi lội trên sông. Tôi giơ tay ôm nước vào lòng, sông mở nước ôm tôi vào dạ. Chúng tôi lớn lên mỗi người mỗi ngả, kẻ sớm khuya chài lưới bên sông, kẻ cuốc cày mưa nắng ngoài đồng. Tôi cầm súng xa nhà đi kháng chiến. Nhưng lòng tôi như mưa nguồn gió biển, vẫn trở về lưu luyến bên sông. Tôi hôm nay sống trong lòng miền Bắc, sờ lên ngực nghe trái tim thầm nhắc, hai tiếng thiêng liêng, hai tiếng miền Nam. Tôi nhớ không nguôi ánh nắng màu vàng, tôi quên sao được sắc trời xanh biếc, tôi nhớ cả những người không quen biết.
có những trưa tôi đứng dưới hàng cây, bỗng nghe dâng cả một nỗi tràn đầy hình ảnh con sông quê mát rượi lai láng chảy, lòng tôi như suối tươi. Quê hương ơi, lòng tôi cũng như sông, tình Bắc Nam chung chảy một dòng, không gành thác nào ngăn cản được. Tôi sẽ lại nơi tôi hằng mơ ước, tôi sẽ về sông nước của quê hương, tôi sẽ về sông nước của tình Bắc Nam.